Chào mừng các bạn đã đến với kênh của bà Nana Cộng Hòa Séc. Các bạn thân mến, trong các loại bánh ngọt thì với mình bánh muffin vừa thơm ngon lại dễ làm nhất. Chỉ việc trộn các nguyên liệu vào nhau nướng lên là thành công. Và hơn thế nữa, mình có thể sáng tác mỗi lần làm một kiểu tùy theo trong nhà đang có những nguyên liệu gì. Bánh rất ẩm và mềm, xốp, làm mặn hay ngọt, ăn sáng hoặc đi đâu mang theo ăn cũng rất tiện. Hôm nay mình làm thì mình cho hạt óc chó và mứt vỏ chanh vào. Nhưng công thức cơ bản và những chú ý quan trọng nhất khi làm muffin thì mình sẽ chia sẻ với các bạn. Công thức cơ bản là về tỷ lệ bột, đường, bơ, trứng, sữa. Còn các bạn tùy hứng cho các loại hoa quả hoặc mùi vị khác thì tùy các bạn. Nguyên liệu là 90g bơ chảy, 250ml chất lỏng, có thể là nước ngọt, sữa, sữa bơ hoặc yogurt, 300g bột mì mịn hay bột mì nửa thô đều được, 3 quả trứng cỡ M và đường thì từ 50 đến 120g, baking powder, baking soda và đường vani, mứt vỏ chanh và hạt óc chó. Tất cả những thành phần và liều lượng mình sẽ ghi lại ở phần mô tả để các bạn có thể xem lại. Bây giờ ở châu Âu đang là mùa thu, là mùa của óc chó nên mình có óc chó tươi cho vào rất bùi và thơm các bạn ạ. Từng này mình sẽ làm được 12 cái bánh. Mình có khuôn làm muffin và những cái cốc giấy như thế này sẽ rất tiện khi lấy bánh ra. Đầu tiên thì mình sẽ lấy nhân hạt óc chó ra và đập cho nó vỡ vụn. Sau đây thì quá trình trộn bột sẽ rất nhanh và cần nướng ngay lập tức, cho nên bạn cũng cần bật lò nóng 180 độ từ bây giờ. Cân 300g bột mì. Nếu chất lỏng chỉ là sữa tươi và không chua thì bạn cho 2 thìa cà phê baking powder. Chất lỏng của mình là sữa bơ có vị chua thì mình sẽ cho 1 thìa cà phê baking powder và 2 thìa cà phê baking soda. Baking soda kết hợp với các nguyên liệu có tính axit sẽ sinh ra khí CO2 và thoát hơi ra làm cho bánh xốp. Nếu thành phần nguyên liệu không có chất axit thì không cần phải cho baking soda. Bơ thì mình sẽ ngâm vào nồi nước sôi cho chảy ra. Nhân hạt óc chó thì mình cân được hơn 1 lạng. Đường thì mình dùng đường mía và cả đường vani, tất cả khoảng 100g. Mình có thể chia làm 2 bát, bát đựng bột riêng và bát để những đồ ướt riêng. Bát này là bát để đồ ướt thì mình sẽ đập 3 quả trứng vào. Mình cũng dùng một loại sữa đặc biệt vì mình thấy mua loại bánh mì ở cửa hàng làm với sữa này thấy mùi vị rất là thơm ngon. Sữa này có vị hơi chua và chứa 0,5% chất béo, nhiều chất đạm và giàu canxi. Mình sẽ trộn đều bột mì cùng với lại 2 loại bột nở. Ở bát kia thì mình sẽ cho sữa và bơ chảy vào khuấy đều. Mình dùng loại sữa này là loại sữa bơ, còn gọi là sữa tách béo thì nó nặng hơn. Còn nếu bạn không dùng sữa này thì dùng 250ml sữa tươi thì cũng bằng 250g. Bây giờ cho bát kia là bát bơ chảy, mình cho vào xong mình khuấy đều. Sau đó mình sẽ dùng phới đánh đều. Nếu các bạn dùng đường trắng hoặc đường bột cũng được, nó sẽ dễ tan hơn. Còn đây mình dùng đường mía cho nên là nó hơi khó tan. Sau đó mình sẽ đổ hai thứ vào với nhau và trộn đều. Có thể quấy bột xong rồi cho óc chó sau cùng cũng được. Tại lúc nãy là mình muốn tận dụng cái bát cho nên là mình để luôn óc chó vào. Quấy đều cho tan hết bột. Các bạn thấy là bát bột này có vẻ không được mịn lắm, nhưng thực ra đấy là những hạt óc chó chứ không phải là bột bị vón đâu các bạn ạ. Sau đó mình sẽ đổ bột vào từng cốc như thế này. Cuối cùng mình sẽ cho mứt vỏ chanh lên trên. Đây là vỏ chanh họ nấu trong siro đường và để khô, ăn nó dẻo dẻo các bạn ạ. Và lò thì mình đã bật nóng 180 độ rồi, thì bây giờ mình sẽ nướng khoảng nửa tiếng. Sau nửa tiếng, ten ten ten,
Muffin đã nở phồng đầy đặn và tròn trịa và mình mở ra một làn hơi thơm phức sộc vào mũi. Mình sẽ thử xem chín chưa, chắc là chín rồi, thơm lắm rồi. Chọc đũa vào không thấy dính đũa nữa là được các bạn ạ. Mình tắt bếp đi và để trong lò một lúc cho nó chín kỹ thêm. Bánh đã ra lò, vàng vừa phải, mềm ẩm xốp, thơm ngào ngạt mùi bơ sữa. Các bạn thấy làm muffin có đơn giản không? Không phải đánh trứng, không phải ủ bột và thời gian chuẩn bị chắc chỉ 10 phút là cùng. Và các bạn có thể cho bất cứ cái gì vào cũng được, như các loại hoa quả, sô-cô-la, hạt dẻ, hoa quả xay hoặc là mứt hoa quả. Một số điều các bạn chú ý khi làm bánh này, tức là không quấy nhiều quá, quấy nhiều thì bột nó sẽ bị chai, không nở được. Khi nướng mà thấy nó nở cao và màu vàng là được, chọc que và có thể dính 1-2 cái vụn bé thì không sao. Và nếu chuẩn bị xong bột mà chưa muốn nướng ngay thì có thể để tủ lạnh. Trước lúc nướng thì không cần quấy lại, cứ nướng luôn. Nếu nguyên liệu có vị chua thì hãy cho baking soda vào. Và khi baking soda tiếp xúc với nguyên liệu thì cần nướng ngay lập tức, chứ để lâu thì bánh sẽ nở kém và không nở hết được. Chú ý cuối cùng thì là ngon nhất là ăn ngay hoặc là sau 2 ngày chứ không nên để lâu quá. Chú ý cuối cùng này chắc cũng không cần thiết vì bánh ngon thế này bỏ ra thì biến mất nhanh lắm chứ sao mà để lâu được, đúng không các bạn? Và mình có thể rắc thêm đường bột như này hoặc để không, tùy các bạn. Các bạn hãy làm và chia sẻ thành quả cho mình biết với nhé. Chúc các bạn thành công. Với các bạn đến với kênh mình lần đầu thì hãy đừng ngần ngại đăng ký kênh và ủng hộ mình một like và một chia sẻ nhé. Mình cảm ơn các bạn đã xem, đã đồng hành cùng kênh. Hẹn gặp lại các bạn ở các video sau và chào các bạn.